Xin chào, hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu thêm về Chart of Account. Nếu mà các bạn chưa biết Chart of Account là gì thì hãy xem lại cái video mình giải thích về 4 cái thuật ngữ quan trọng trong kế toán quốc tế. Mình sẽ để đường link ở phía trên đây nha. À, thì hôm nay chúng ta sẽ đi sâu vào các tầm quan trọng của Chart of Account và cách tạo ra một cái Chart of Account mới. Và cả các cái bước chúng ta nên chú ý để bảo trì cái chart account của chúng ta sau này. Thì trước hết, tại sao mình muốn nói về chart account trong những cái video đầu tiên trong, kế toán quốc tế là tại vì chart account nó giống như là cái bộ xương của, ờ, các cái báo cáo tài chính của chúng ta. Khi mà chúng ta muốn có báo cáo biết tất cả những cái gì mà báo cáo và số liệu để tổng hợp tình hình thông tin của một doanh nghiệp. Thì trước khi để có được cái báo cáo nó có ý nghĩa và chính xác thì chúng ta phải có một cái khung để mà nắm bắt được thông tin dữ liệu và dựa trên cái khung đó chúng ta có thể làm báo cáo dễ dàng. Thì chart of account chính là cái khung đó. Thì trên màn hình như các bạn thấy, hai cái chart of account này mình có giải thích trong cái video trước rồi. Thì nó là một cái danh sách những cái, định khoản trong kế toán mà chúng ta muốn, ghi nhận các cái giao dịch tài chính của chúng ta. Thì nếu mà chúng ta muốn chị theo dõi tình hình hoạt động của công ty đến cái mức thật là chi tiết thì cái chart of account của chúng ta nó cũng phải rất là chi tiết. Từ đây mình sẽ gọi chart of account là COA luôn nha. Dân kế toán với nhau thường gọi nó là COA thôi cho nó gọn. Thì cái COA của chúng ta nó cũng phải thật là chi tiết để sau này chúng ta mới có đủ thông tin để mà làm báo cáo. Mình ví dụ như ở đây mình có sale thôi. Nhưng mà nếu mà bây giờ công ty đang bán rất là nhiều sản phẩm khác nhau và mình muốn làm báo cáo nhanh chóng, gọn gàng cho mỗi loại sale, mỗi loại sản phẩm, thì thay vì chỉ có một tài khoản sale là, doanh thu bán hàng, thì mình nên có một cái tài khoản sale cho mỗi cái loại sản phẩm mà mình muốn theo dõi riêng lẻ. Ví dụ như, mình có sale, về, nếu mà một công ty bán, là một cái siêu thị đi, thì chúng ta muốn xem, doanh thu của mặt hàng đông lạnh nè, mặt hàng khô nè, mặt hàng tươi nè, thì chúng ta phải có đến 3 4 cái account sale, chứ không chỉ có một cái. Thì khi mà sau này chúng ta làm báo cáo thì thông tin nó sẽ có sẵn rồi, chúng ta không cần phải tách lọc ra nữa. Ha. Thì nếu mà chúng ta có một cái COA nó đầy đủ và hoàn chỉnh ngay từ đầu, thì sau này việc làm báo cáo tài chính, báo cáo thuế, báo cáo tất cả báo cáo gì mà có số liệu trong đó nó sẽ hết sức là dễ dàng. Và nếu mà ngay từ đầu chúng ta không có một cái COA nó đầy đủ á, thì sau này chúng ta phải bắt đầu làm cái công việc là bóc tách thông tin ra, tại vì chúng ta gộp quá nhiều thông tin vào một cái tài khoản. Thì bây giờ chúng ta có số liệu của một cục, chúng ta không biết là nó có những cái chi tiết ở trong đó, thì nó sẽ rất là mất thời gian và có nhiều khi là không thể nào mà làm nổi đối với những công ty mà có quá nhiều, giao dịch trong trong một, kỳ kế toán chẳng hạn. Thì đó là lý do tại sao mà mình sẽ bắt đầu với cái, COA. Lý do thứ hai là nếu mà các bạn muốn học tiếp về kế toán quốc tế thì chúng ta cũng phải có cái COA để sau những cái bài tiếp theo mình mới có thể bắt đầu ghi những cái giao dịch. Mình có một cái khung để mà mình ghi những cái giao dịch, nếu mà mình không có cái COA này, những cái bài tiếp theo mình cũng không biết là giải thích cho các bạn sao luôn. Thì đó là lý do tại sao mà chúng ta sẽ phải hiểu về, chart of account trước. Tiếp theo, mình sẽ giải thích cho các bạn là cách để tạo ra một cái chart of account mới như cái chart of account bên phải của màn hình, ở bên này. Các bạn thấy là mình tạo ra cái này trước khi làm lên những cái video này. Thì các bạn chỉ cần tạo ra một cái COA hoàn toàn mới trong trường hợp như mình là mình muốn có một cái COA để làm video và, nó của riêng mình.
Thì nó giống như là mình hiện tại là một cái startup đi, một cái doanh nghiệp vừa mới hình thành, có nghĩa là mình chưa có một cái gì hết thì mình phải tạo hoàn toàn mới. Chứ những bạn mà nếu mà đi làm á, thì thường thường là cái công ty mà bạn làm nếu mà nó đã hoạt động được một vài năm rồi thì nó cũng đã có một cái chart of account, đến mức nào rồi, chứ các bạn không cần phải là làm, như từ đầu như mình. Thì cái trường hợp đó thì nó sẽ dễ hơn, thì đó là cái phần tiếp theo của, video hôm nay, đó là cách chúng ta sẽ, bảo trì cái chart account chúng ta như thế nào. Còn bây giờ là chúng ta sẽ đi vào là cách tạo mới, thì trong trường hợp này mình đã làm gì? Mình lên mạng mình tìm thử coi có những cái chart account mẫu nào không để mà mình có thể copy được. Thì khi mà tìm trên mạng thì các bạn sẽ thấy có rất là nhiều, COA mẫu. Thì bên trái màn hình là một cái mình tìm được ở trên mạng, nó là từ một cái phần mềm gọi là Hyperion Financial Management. Thì mình thích cái này là tại vì nó rất là chi tiết. Các bạn thấy cái COA ở bên trái này nó có rất là nhiều tài khoản, là tại vì cái chart of account này nó được lấy ra từ một cái phần mềm làm, consolidation là hợp nhất số liệu cho các cái tập đoàn mà có rất là nhiều công ty con, nên họ có hầu hết tất cả mọi thứ mà mình có thể nghĩ đến, nên, mình lấy cái này là mình làm cái sườn cho mình. Thì sau đó các bạn thấy là từ cái bảng bên trái này, mình trích được bớt, mình ra được cái bảng bên phải này, và cái mà mình giữ lại chỉ là cái tên thôi nha. Các bạn thấy nè, mình chỉ giữ lại cái tên thôi chứ cái code mình không giữ lại. Trước hết là mình giữ lại những cái tên nào mà mình muốn, thì như các bạn thấy là cái bên phải của mình nó có ít account hơn hẳn. À, mình chỉ giữ lại những cái mà mình muốn làm ví dụ về một công ty thôi, một công ty, khá là nhiều hoạt động nhưng mà nó chỉ là một công ty thôi chứ không phải là một tập đoàn. Thì mình đã xóa hết tất cả những cái tài khoản về hợp nhất số liệu cho tập đoàn như là các bạn thấy ở đây nè. Nó có intercompany, rồi, related party, rồi associate, joint venture, mấy cái này là liên quan đến tập đoàn rồi. Trước mắt trong những cái bài, hướng dẫn tiếp theo của mình, chúng ta chỉ tập trung vào một công ty thôi. Kế toán cho làm hợp nhất số liệu cho tập đoàn thì nó là một cái trình độ cao hơn rồi, đó là cho tương lai sau này. Rồi sau khi trích lược những cái tài khoản về kế toán, tổng hợp số liệu cho tập đoàn nè, thì mình còn lại được những cái thằng này, các bạn thấy ở đây. Sau đó bây giờ mình dời cái này qua bên đây cho các bạn thấy rõ hơn. Sau đó mình mới tạo ra một cái dãy mã account code cho cái, COA của mình. Ở đây mình theo kinh nghiệm cá nhân của mình thì mình thấy cái code cho chart of account chỉ cần dài nhất là 5 5 chữ số thôi là đủ rồi. Mình chưa thấy công ty nào mà sẽ cần hơn 5 chữ số, nhưng mà có rất là nhiều công ty do họ dùng một cái COA mẫu có sẵn ở đâu đó mà họ làm biếng, họ không tạo lại cái code mới như cái code hồi nãy mấy bạn thấy đó, của Hyperion, cái hệ thống Hyperion á, nó có đến 10 11 chữ số, thì mình thấy là cái trường hợp đó nó quá dài đi. Những cái account code như vậy thì nhân viên không thể nào mà nhớ nổi. Cái COA đó đã vừa dài rồi mà cái account code nó cũng dài, cái tên nó cũng dài nên nhìn vào nó rất là rối và, mình dám cá với các bạn luôn là nhân viên mà có làm 1 năm trời ở công ty đó rồi thì cũng không thể nào mà nhớ hết được tất cả các cái account code đó. Còn trong cái trường hợp mà chúng ta có những cái account code nó ngắn gọn, dễ nhớ như thế này nè, tối đa mình thấy 5 5 chữ số là đủ rồi, thì nếu mà nhân viên vào làm chắc sau 3 tháng là nhớ hết được. Thì cái việc mà mình tạo ra một cái code như thế này không phải là mình cũng tạo, ngẫu nhiên đâu nha. Các bạn thấy là nó cũng có một quy luật đó, mặc dù là cái quy luật đó thì mình theo nếu mà các bạn nhìn vào cái bảng, đóng tài khoản của thông tư 200 thì mình sẽ thấy rõ hơn. Ví dụ như tài sản ngắn hạn là
cái chữ số đầu tiên là số 1. Tiền mặt thì nó có là 111, thấy chưa? Thì mình cũng dựa trên cái nguyên tắc như vậy, thường thường là mấy cái account code là nó đều dựa trên cái nguyên tắc này hết á. Nó có người ta gọi theo cái thuật ngữ đó là, account class, có nghĩa là nó sẽ dựa vào một cái class nào đó thì mình sẽ cho các bạn thấy sơ mấy cái class mà mình làm. Ví dụ như class số 1 là cho asset, và đây class số 2 nè, cho liabilities. Đó, đến số 3, đầu từ số 3 là cho equity, là nó dựa vào nó bắt đầu từ cái level, cái phân loại theo level 2 của mình nè. Rồi, hai cái chữ số tiếp theo là nó cũng là nó dựa vào cái level 3 và level 4 trên cái phân loại của mình. Ba cái chữ số đầu đều có phân loại của nó nha, chứ không phải là những cái con số, ngẫu nhiên đâu. Và các cái, hai cái chữ số cuối cùng mới là số ngẫu nhiên. Nó cũng hông hẳn là số ngẫu nhiên, các bạn thấy là số nhỏ rồi đến số lớn rồi mình cứ tăng dần lên. Và các bạn thấy là không có một cái tài khoản nào mà nó sát nhau hết, lúc nào nó cũng có một cái khoảng cách giữa hai con số. Tại sao? Tại vì chúng ta phải chừa ra để trong tương lai khi mà chúng ta muốn thêm tài khoản. Ví dụ như hồi nãy mình có ví dụ là về, doanh thu đi, bây giờ mình muốn tách cái doanh thu của mình ra thành là 3 4 loại doanh thu, có nghĩa là mình phải thêm vào ở đây 3 4 loại tài khoản. Như vậy, thì trong trường hợp nếu mà mình để luôn cái trade discount này là 410001 thì sau này mình muốn thêm tài khoản sale là mình sẽ không còn cái code nào để mà mình thêm vào chính giữa nữa. Đây cũng là một cái nguyên tắc quan trọng khi mà chúng ta thêm một cái tài khoản mới, chúng ta phải nhớ là chúng ta, thêm nó ngay dưới hay là ngay trên cái tài khoản mà có liên quan. Ví dụ như bây giờ mình muốn thêm doanh thu thì bắt buộc là mình phải thêm doanh thu ngay dưới đây, đúng hông? Sau này ví dụ như mình làm bên siêu thị, cái ví dụ hồi nãy là đây là hàng tươi nè, rồi mình sẽ có một cái sale frozen, sale dry, thì mình sẽ có số như thế này, mình thêm số vào. Rồi, ở đây các bạn thấy tại sao khi mà mình copy cái số đó ra nó thêm màu đỏ. À, nếu mà trong hệ thống kế toán hay là hệ thống ERP đó, thì hệ thống nó sẽ không cho phép chúng ta có account code trùng nhau như vậy. Có nghĩa là bắt buộc bây giờ nếu mà mình sửa cái này lại thành 41002 đi, các bạn thấy là hệ thống nó sẽ không báo lỗi nữa. Ừm, thì đó là nguyên tắc tại sao mà chúng ta luôn phải chừa một khoảng trống giữa các cái account code hay là account numbers. Trong cái trường hợp này thì để mình undo hết đi, giữ cho cái COA của mình nó gọn gàng, sẽ tí. Rồi, đó là nguyên tắc quan trọng về mặt account code. Rồi, ha, các bạn thấy là việc mà có các cái account class á, từ 1, 2, 3, 4, 5, 6 nè, các bạn thấy nè, thì cái chart of account của mình theo tự nhiên á, nó đã được sắp xếp dựa trên cái code này và thứ tự của nó cũng là cái thứ tự đúng luôn. Có nghĩa là cái thứ tự mà mình muốn các cái chi phí hay là các cái tài khoản này sau này nó sẽ xuất hiện trên các cái báo cáo tài chính của mình. Ví dụ như lý do mà mình để tài khoản sale là mã số 4 là tại vì mình muốn sale sẽ xuất hiện trước các cái cost, đúng hông? Và cost sẽ xuất hiện trước các cái expenses như thế này. Thì cái số thứ tự này nó rất là quan trọng, tại vì sau này nó cũng là một phần của các cái báo cáo của chúng ta. Thì chúng ta phải nhớ là cố gắng đi theo cái structure này ngay từ ban đầu. Thì đây nó là liên quan đến cái bước thứ hai, sau khi mà chúng ta đã có một cái tài khoản, cái COA để mà sử dụng rồi, thì công việc tiếp theo là chúng ta phải có một người, chúng ta phải phân công một người, ờ, được cái chức được nhiệm vụ là
chart of account owner, owner có nghĩa là cái người này được quyền quyết định khi nào chúng ta thêm hay là gộp các cái tài khoản, và cái người này thường là phải hiểu rất rõ về hoạt động của công ty, chứ không phải là chúng ta cứ để nhân viên ai muốn thêm tài khoản nào thêm. Mình đã thấy có một số công ty là họ không có kiểm soát cái chart of account của họ, sau một thời gian cái chart of account của họ nhìn nó tùm lum, nó tày quầy lên hết. Đối với một người mà có kinh nghiệm như mình, khi mà mình nhìn vào cái chart of account như vậy mình thấy rất là bực bội, tại vì nó thể hiện rõ là cái trình độ của nhân viên công ty. Và một cái công ty mà để một cái chart of account nó lộn xộn, nó tày quầy như vậy, đặc biệt ví dụ như hồi đó là mình làm, kiểm toán, khi mà mình nhìn vào một cái chart of account nó lộn xộn như vậy, có nghĩa là mình đã thấy là cái công ty này mình không không tin tưởng được cái số liệu của họ rồi đó, có nghĩa là mình phải làm những cái test nhiều hơn. Thì chúng ta nên tránh để việc là không có ai quản lý cái chart of account của chúng ta sau này và để nó bị tày quầy lên như vậy. Rồi, còn gì nữa không? Thì đó, sau đó sau khi mà mình có cái số rồi thì mình nghĩ như vậy là đủ rồi. Quan trọng nhất là chúng ta có tên, số bây giờ nói sơ về một chút phần tên. Tên tài khoản, ví dụ như ở đây mình có cái ví dụ về tài khoản ngân hàng đi. Khi mà những cái tài khoản mà nó có cùng, phân loại thì chúng ta nên để cái tên của nó là cái phân loại chính trước, rồi những cái phân loại nhỏ hơn với sau này. Sau này khi mà chúng ta có muốn, ờ, sắp xếp cái chart of account theo tên thì nó cũng xuất hiện tự nhiên, có nghĩa là tất cả những cái bank account nó sẽ xuất hiện cùng với nhau. Thay vì nếu mà mình đổi cái tên này nó thành mình đã thấy cái trường hợp này luôn nha, tại vì đó cũng là cái trường hợp mà không có ai quản lý cái COA đó, nên nhìn vô chart of account nó có như vậy, nó có trường hợp như vậy. Ở trên đây thì bank balances dash BND, còn tài khoản ở dưới thì lại là USD bank balances. Nhìn vô là đã thấy cái người mà tạo ra cái tài khoản này là đã bắt đầu phá bỏ quy luật của cái COA của mình rồi. Cái COA của mình nó giống như là cái bộ mặt của mình khi mà mình khoe ra đối với lại, các cái, kiểm toán vậy đó. Các bạn thấy ở đây cũng theo một nguyên lý tương tự là mình ví dụ như cái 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 category của nó chính là inventory đi, nhưng mà mình sau đó mình chia nhỏ nó ra thành những cái category nhỏ hơn. Trong cái tài khoản trong mấy cái tên tài khoản này các bạn thấy có một số tên nó có cái dấu ngoặc kép, thì một số hệ thống hay là một số, kế toán họ thích làm như vậy là tại sao? Để biết là những cái tài khoản này thì cái số dư của nó sẽ là số âm. Như trường hợp này trên đây mình cũng có một ví dụ nè. Cái này cũng vậy. Còn những cái mà không có dấu ngoặc thì nó là số dư của nó sẽ là số dương, nó sẽ là debit balance hoặc là credit balance. Rồi, sau khi mà mình có được hai cái cột này, thì các bạn thấy là tiếp theo là mình sẽ phân loại. Mình sẽ có những cái phân loại như thế này. Thì những cái phân loại như thế này mình lấy ở đâu ra? Thì bây giờ mình sẽ giới thiệu sơ qua cho các bạn thấy, về cái International Accounting Standard Number One, là về khi mà các cái công ty làm theo báo cáo quốc tế và họ có, ví dụ như lên các cái sàn chứng khoán thì họ phải có một cái, bộ báo cáo tài chính. Thì cái IAS 1 này nó quy định kỹ và rõ cái bộ báo cáo tài chính đó nó phải có những cái gì. Thì đối với cái này nó sẽ ảnh hưởng đến cái chart account của mình
theo cách này. Ví dụ như ở đây họ có một cái phần nói rất là rõ là khi mà chúng ta làm báo cáo tài chính á, thì chúng ta phải có những cái này, line items, là trong báo cáo của chúng ta bắt buộc là phải thể hiện những cái dòng này là property, plant, equipment, investment property, bla bla bla. Cái này là cho phần balance sheet, rồi cho đây, đây. Ví dụ như trong income statement là mình phải thể hiện rõ revenue nè, finance cost, tax expense. Những cái item này các bạn thấy là mình đã make sure là nó có sẵn nó ở trong đây, trong cái level thấp nhất của mình. Vậy thường thường mình làm báo cáo tài chính thì mình sẽ tổng hợp số liệu, là có nghĩa là mình gộp nhiều dòng lại thành một. Ví dụ như khi mà lên lên cái, báo cáo tài chính của mình thì 4 cái dòng này được gộp lại thành một cái dòng trên cái báo cáo gọi là other, current liability chẳng hạn, ha. Thì cái việc mà bao nhiêu dòng đó, thứ nhất hồi nãy mình có giải thích rồi là chúng ta phải hiểu được cái doanh nghiệp của chúng ta muốn làm gì, chúng ta muốn theo dõi cái gì. Thứ hai là chúng ta phải đảm bảo được là chúng ta có tất cả những cái line item mà chúng ta phải, báo cáo tài chính. Thứ ba là chúng ta cũng phải nhớ là chúng ta có luôn những cái line item để mà chúng ta làm báo cáo thuế. Thì đó là ví dụ mình ở đây có một cái ví dụ là nếu mà công ty mình hoạt động ở Việt Nam thì mình bắt buộc là phải có một cái mapping to cái chart of account theo thông tư 200 bên đây. Thì nếu mà các bạn thấy là bên thông tư 200 yêu cầu chúng ta là tách, ờ, cái này cái gì mà nó đơn giản một tí. Ví dụ như ở đây thông tư 200 yêu cầu là chúng ta tách nhà cửa với máy móc ra thành 2 line items. Thì có nghĩa là chúng ta không được gộp nó vô trong chúng ta không nên gộp nó vào trong cái, chart of account nội bộ nha, tại vì sau này làm báo cáo thuế nó sẽ rất là mệt. Thì chúng ta cũng phải make sure là có tất cả những cái line item này trong cái chart of account nội bộ của chúng ta như thế này. Và đó là 3 cái nguồn để mà quyết định chúng ta có bao nhiêu cái tài khoản trong cái COA nè. Nếu mà các bạn, muốn theo dõi, muốn xem kỹ hơn cái này thì mình sẽ để link của cái trang web này và cái IAS này cho các bạn, tra cứu thêm. Còn về mặt chart of account hôm nay mình nghĩ như vậy là đã đủ rồi. Thực ra khi mà set up chart of account nó còn thêm một cái bước nữa khá là, rắc rối, nhưng mà cái đó thì mình sẽ giải thích kỹ hơn khi mà mình đi sâu vào từng cái tài khoản trong những cái video tiếp theo ha. Mình thấy cách tốt nhất để hiểu cách tạo nên một cái chart of account thì các bạn nên thử tạo ra một cái chart of account của riêng mình đi. Cứ tưởng tượng mình là một cái doanh nghiệp nhỏ thì tạo ra một cái chart of account như thế này. Rồi các bạn có thể gửi cho mình để mình review và cho các bạn thêm ý kiến. Nếu thấy những thông tin vừa rồi bổ ích